cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Hớt tóc cho ma, giá cõi âm. Tiệm hớt tóc của Tín nằm trên đường Nguyễn Trãi, thành phố Cà Mau. Dù không quá đông khách nhưng cũng đủ giúp anh sống qua ngày. Một đêm muộn, Tín đang thu dọn đồ đạc thì cánh cửa khẽ mở ra. Một người phụ nữ bước vào. Bà ta mặc áo bà ba đen, tóc dài rũ rượi che gần hết khuôn mặt. Mùi ẩm mốc thoảng qua khiến Tín nhằn mũi. Hớt cho tôi ngắn lên một chút. Giọng bà ta khàn khàn, lành lạnh. Nhìn đồng hồ đã gần 11 giờ. Tín hơi chần chừ nhưng rồi cũng miễn cưỡng đồng ý. Người phụ nữ chậm rãi ngồi xuống ghế. Tín vừa khoác tấm choàng lên người bà ta liền rùng mình. Da thịt bà ta lạnh ngắt như thể không còn hơi ấm. Cầm kéo lên, Tín khẽ run. Từng sợi tóc dài rơi xuống sàn, nhưng lạ thay, chúng không nằm yên mà dần tan biến như làn khói. Tín nuốt khan, lén nhìn vào gương. Anh suýt đánh rơi cây kéo. Trong gương, chiếc ghế trống không, không có ai đang ngồi đó. Một tiếng cười khẽ vang lên bên tai. Người phụ nữ trong gương từ từ ngẩng mặt, đôi mắt trũng sâu, đen ngòm nhìn anh chằm chằm. Cắt cho đẹp. Ta còn phải về gặp người thân. Tín tái mặt, muốn bỏ chạy nhưng hai chân như bị ghì chặt. Anh cắn răng, cố gắng cắt thật nhanh. Khi hoàn thành, bà ta đứng dậy, móc trong túi ra một đồng xu cũ đặt lên bàn. Tiền công của cậu. Nói xong, bà ta đi ra cửa. Nhưng cửa không hề mở, bà ta dần dần tan biến trong màn đêm. Tín đứng bất động, mồ hôi lạnh chảy ròng ròng. Đúng lúc đó, bà Tư bán hột vịt lộn gần tiệm ghé qua, thấy mặt anh tái xanh liền hỏi: "Chú mày bị sao vậy?" Tín lắp bắp chỉ vào đồng xu. Bà Tư liếc nhìn rồi giật mình thụt lùi. "Trời đất ơi, đây là tiền âm phủ. Chú mày mới hớt tóc cho ai vậy?" Một cơn gió lạnh lùa qua, ghế khách vừa ngồi vẫn còn rung nhẹ. Tín đứng sững, tim đập thình thịch. Đồng xu trên bàn lạnh buốt như vừa lấy từ hầm băng. Anh vội nắm lấy vai bà Tư, giọng run rẩy: Bà nói sao? Tiền âm phủ?" Bà Tư gật đầu, mắt vẫn dán chặt vào đồng xu. Bà lùi lại, giọng thì thầm: "Chú mày xui rồi. Nếu nhận tiền của cõi âm, chúng sẽ còn quay lại." Một cơn gió lạnh thốc qua, cửa tiệm bật mở dù không ai động vào. Tín rùng mình, vội lao ra đóng cửa, nhưng ngay khoảnh khắc đó, một bóng đen lướt qua khe cửa, len vào trong tiệm. Linh cảm bất an trào lên trong lòng. Tín quay phắt lại. Chiếc ghế khách vẫn còn rung nhẹ. Bỗng dưng, gương mặt anh méo mó trong tấm gương treo tường, như thể ai đó đang kéo nó ra khỏi hình hài thật. Bà Tư hét lên, kéo tay Tín chạy ra ngoài. Nhưng vừa mở cửa, họ chết sững. Đứng ngay trước cửa là người phụ nữ ban nãy. Vẫn áo bà ba đen, vẫn mái tóc dài lòa xòa, nhưng lần này khuôn mặt bà ta lộ rõ. Đôi mắt sâu hắm, miệng kéo dài đến mang tai, nụ cười méo mó đầy ma quái. Còn chưa cắt xong, đâu thể đi được. Giọng nói vang lên khắp căn phòng, vọng ra từ mọi hướng. Bà Tư run rẩy lùi lại, miệng lắp bắp niệm Phật. Tín toát mồ hôi lạnh, tay siết chặt cây kéo. Không thể chạy, anh chỉ còn cách đối mặt. Hít một hơi thật sâu, anh nhìn thẳng vào đôi mắt sợ kia, cắn răng nói: "Bà muốn gì?" Người phụ nữ khẽ nghiêng đầu, mái tóc xõa xuống, giọng nói chậm rãi hơn: "Trả lại tóc của ta." Tín lạnh sống lưng, tay cầm kéo run lên. Tóc rơi xuống sàn đã tan thành tro bụi, làm sao trả lại được. Một trận gió mạnh thổi qua, tấm gương nứt rạn. Hình bóng trong đó không còn là anh nữa, mà là chính bà ta, với mái tóc dài bay phất phơ. Tín hoảng hốt lùi lại, tay vẫn nắm chặt cây kéo. Người phụ nữ trong gương không còn ngồi yên nữa. Bà ta nhếch miệng cười, đưa tay chậm chậm vuốt mái tóc dài giờ đã biến mất. Bà Tư lắp bắp, giọng run rẩy: Chú mày đã lấy đi thứ thuộc về bà ta, phải trả lại ư?" Nhưng tóc đã tan thành tro bụi, làm sao có thể trả được. Bỗng một cơn gió lạnh lướt qua gáy. Chiếc ghế rung mạnh hơn, một giọng nói trầm đục vang lên từ đâu đó trong tiệm: "Trả lại." Tấm gương bất ngờ vỡ vụn, những mảnh kính bắn tung tóe khắp sàn. Tín ôm đầu, tim đập thình thịch. Khi ngẩng lên, người phụ nữ đã biến mất, nhưng chưa kịp thở phào, anh bỗng cảm thấy có thứ gì đó đang bò lên chân mình. Nhìn xuống, những sợi tóc đen dài đang trườn khắp sàn nhà như những con rắn quấn lấy đôi chân anh. Chúng đang bò lên nhanh dần, quấn chặt quanh cơ thể anh như muốn siết chặt đến nghẹt thở. Bà Tư hoảng loạn, vội giật lấy chiếc kéo trên tay Tín, cắt phăng những sợi tóc đang quấn chặt. Tóc bị cắt rơi xuống, nhưng ngay lập tức chúng lại mọc dài ra, càng lúc càng nhiều hơn. Tín thở hổn hển, giọng lạc đi: "Bà ơi, làm sao bây giờ?" Bà Tư run rẩy, mắt nhắm nghiền rồi bất ngờ hét lớn: "Đốt nó đi." Không còn lựa chọn nào khác, Tín vùng vẫy, với tay lấy bật lửa trên bàn. Anh run rẩy bật lên,
ngọn lửa xanh lét bùng lên trong bóng tối. Không chần chừ, anh châm lửa vào đám tóc đang trườn bò. Tiếng rít chói tai vang lên, tóc co rút lại như bị đốt cháy thành tro bụi. Căn phòng rung lên bần bật, gió thốc mạnh làm mọi thứ đổ nghiêng. Rồi mọi thứ bỗng nhiên im bặt, tiệm hớt tóc trở lại yên lặng, chỉ còn lại mùi khét lẹt của tóc cháy. Tín thở dốc quay sang bà Tư, nhưng bà lặng người, mắt nhìn chằm chằm vào một góc phòng. Ở đó, một mái tóc đen dài đang từ từ mọc ra từ sàn nhà. Mái tóc dài từ từ trồi lên khỏi sàn nhà, quằn quại như những con rắn đang tìm kiếm con mồi. Tín cứng đờ, tim đập thình thịch. Bà Tư lùi lại, tay siết chặt cây kéo, mặt tái mét. Một bàn tay trắng bệch từ dưới lớp tóc thò lên, bấu chặt mép ghế. Rồi cái đầu với mái tóc đen dài dần nhô lên, khuôn mặt người phụ nữ hiện ra. Lần này, bà ta không còn mỉm cười nữa, đôi mắt đen ngòm trợn trừng, môi mím chặt như đang căm phẫn tột cùng. Tín run rẩy, lắp bắp bà muốn gì? Người phụ nữ không trả lời. Bà ta đưa tay vuốt mái tóc mới mọc lại, rồi đột nhiên gào lên một tiếng rợn người. Cánh cửa tiệm bật tung, gió lạnh tràn vào như bão tố. Những sợi tóc từ trên đầu bà ta vươn dài ra, lao đến như những chiếc roi quất mạnh vào người Tín. Anh ngã xuống, cố vùng vẫy, nhưng tóc siết chặt lấy tay chân, kéo anh lê lết trên sàn. Bà Tư hét lên, lao đến định kéo Tín ra, nhưng bị một lọn tóc quất trúng, văng mạnh vào góc tường. Miệng bà bật máu, người run rẩy nhưng vẫn cố gắng bò dậy. Tín vùng vẫy, tay vớ lấy chiếc kéo nằm lăn lóc trên sàn. Không kịp suy nghĩ, anh dùng hết sức chém mạnh vào những lọn tóc đang quấn chặt mình. Một tiếng thét kinh hoàng vang lên, tóc lập tức co rút lại. Người phụ nữ lảo đảo, ánh mắt lóe lên tia giận dữ. Bà ta gầm gừ, mái tóc tiếp tục vươn ra, lần này mạnh hơn, quyết không để Tín thoát. Bà Tư bỗng quỳ xuống, run rẩy lôi ra một lá bùa cũ kỹ trong túi áo. Tay bà run bần bật nhưng vẫn gắng sức đọc những câu chú lầm rầm. Mái tóc đang trườn bò bỗng khựng lại. Người phụ nữ rú lên đau đớn, hai tay ôm đầu. Những lọn tóc đang siết chặt Tín dần lỏng ra. Không bỏ lỡ cơ hội, Tín vơ lấy chiếc bật lửa, run rẩy bật lên. Anh không chần chừ, quẹt lửa vào lọn tóc dài nhất. Lửa bùng lên dữ dội, ánh sáng đỏ rực nhấn chìm căn phòng. Người phụ nữ hét lên một tiếng chói tai rồi bốc cháy. Tiệm hớt tóc rung chuyển, mái tóc dài quằn quại trong ngọn lửa co rút lại dần. Cuối cùng, tất cả hóa thành tro bụi. Gió ngừng thổi, căn phòng trở nên im lặng đến đáng sợ. Tín thở hổn hển, nhìn quanh. Người phụ nữ đã biến mất, nhưng trên ghế, một lọn tóc đen dài vẫn còn đó, nhẹ nhàng bay lên như thể chưa sẵn sàng rời đi. Lọn tóc đen dài vẫn lơ lửng trong không khí, xoay tròn như bị một luồng khí vô hình nâng đỡ. Tín run rẩy lùi sát vào góc tường. Căn phòng vẫn còn mùi khét lẹt, tro bụi vương vãi khắp nơi. Bà Tư thở dốc, tay vẫn siết chặt lá bùa đã nhào nát. Nhưng rồi, lọn tóc kia bỗng nhiên xoay mạnh, rồi bay vụt về phía bà Tư với tốc độ kinh hoàng. Bà chỉ kịp hét lên một tiếng, lọn tóc như một con rắn đen quấn lấy cổ bà, siết chặt. Mắt bà trợn ngược, miệng há hốc nhưng không thể phát ra âm thanh. Tín hoảng loạn, lao đến định kéo tóc ra, nhưng một lực vô hình đẩy anh ngã nhào xuống sàn. Bàn tay lạnh toát của ai đó siết chặt vai anh. Một giọng nói trầm khàn vang lên sát bên tai. Đừng tưởng có thể thoát. Anh kinh hãi quay đầu lại. Ngay phía sau, người phụ nữ đã trở lại. Khuôn mặt méo mó, da nhợt nhạt đến xanh tái. Mái tóc đã cháy rụi giờ lại mọc ra dài hơn, đen hơn, phủ kín cả cơ thể. Bà ta cúi sát mặt anh, đôi mắt đen ngòm xoáy sâu vào ánh nhìn của Tín. Một bàn tay gầy guộc với móng tay nhọn hoắt vươn ra, bấu chặt lấy cổ anh. Cổ họng Tín nghẹn lại, hơi thở đứt quãng. Anh vùng vẫy, tay với tìm thứ gì đó để chống cự. Ngay lúc đó, anh chạm vào cây kéo nằm chòng chơ trên sàn. Không kịp suy nghĩ, Tín dùng hết sức đâm mạnh vào bàn tay lạnh ngắt đang siết cổ mình. Tiếng thét kinh hoàng vang lên. Người phụ nữ lùi lại, bàn tay rỉ ra một dòng chất lỏng đen kịt. Lọn tóc quấn lấy bà Tư cũng buông lỏng, bà ngã khuỵu xuống, thở dốc. Không bỏ lỡ cơ hội, bà Tư lôi từ trong túi ra một lọ nhỏ chứa nước màu đỏ sậm. Tay bà run rẩy nhưng vẫn cố sức hất mạnh nó về phía người phụ nữ. Nước vừa chạm vào cơ thể bà ta, một làn khói trắng bốc lên. Bà ta rú lên đau đớn, tóc bốc cháy dữ dội, cơ thể co quắp lại. Cả tiệm hớt tóc rung lên bần bật. Những luồng khí lạnh xoáy mạnh, gió gào rít như hàng trăm tiếng than khóc vang vọng. Rồi tất cả bỗng nhiên im bặt. Tín run rẩy nhìn quanh, người phụ nữ đã biến mất. Trên sàn, lọn tóc đen cuối cùng từ từ tan thành tro bụi. Anh quay sang bà Tư. Bà thở hổn hển, giọng đứt quãng kết thúc rồi. Nhưng vừa dứt lời, trong gương, một mái tóc đen dài lại dần xuất hiện.
Tín sững sờ, mắt dán chặt vào gương. Mái tóc đen dài từ từ hiện ra, tựa như một bóng ma lởn vởn trong không gian. Bà Tư cũng nhận ra điều gì đó không ổn. Bà lùi lại, mồ hôi tuôn rơi. Chưa hết đâu, chú mày. Nó vẫn chưa chịu đi. Giọng bà nghẹn lại. Làn gió lạnh lẽo thổi qua, làm không khí trong tiệm trở nên ngột ngạt. Tín cảm thấy khó thở, như thể có hàng ngàn đôi mắt đang dõi theo mình từ trong gương. Bất ngờ, một tiếng cười ghê rợn vang lên từ trong gương, khiến Tín phải lùi lại, tim đập loạn nhịp. Hình ảnh trong gương bắt đầu biến dạng. Một gương mặt khác, một người phụ nữ trẻ trung nhưng với đôi mắt trũng sâu hiện lên. Ngươi nghĩ đã dẹp xong ta sao? Ta là một phần của cõi âm, không bao giờ tan biến. Giọng nói ngân vang khắp căn phòng, vang vọng như một bản giao hưởng u ám. Tín cảm thấy lạnh buốt sống lưng và một cảm giác bất lực tràn ngập. Người phụ nữ trong gương giơ tay ra, tóc dài vươn tới, quấn quanh cổ Tín. Anh thở hổn hển, vùng vẫy nhưng không thể thoát ra. Bà Tư hoảng loạn lao đến gầm lên, đừng để nó chiếm lấy cơ thể ngươi. Lời bà như đánh thức Tín. Anh hít một hơi thật sâu, nhớ lại cách mà bà Tư đã dùng để đánh bại bà ta trước đó. Nhìn quanh, Tín chạy về phía bàn, tay tìm kiếm chiếc kéo. Nhưng trước khi anh chạm tới, mái tóc trong gương đã quấn chặt lấy tay anh, kéo mạnh. Tín cảm thấy sức mạnh của nó như muốn kéo anh vào trong gương. Bà Tư không chần chừ, mở nắp lọ nước màu đỏ, tay run rẩy nhưng kiên quyết. Bà hất mạnh về phía gương, nước văng tung tóe, chạm vào những sợi tóc đang quấn quanh Tín. Một tiếng thét vang lên, tóc co lại, làm Tín bật ngửa ra sau. Lập tức, hình ảnh trong gương bắt đầu sôi sục, như thể một cơn bão đang hình thành. Ngươi không thể làm vậy, ta sẽ không tha cho ngươi. Giọng nói tức giận vọng ra, nhưng Tín đã đứng dậy, trong tay cầm chiếc kéo. Anh tiến lại gần gương, trái tim đập thình thịch, nhưng ánh mắt lại kiên quyết. Với một nhát kéo, Tín đâm mạnh vào gương. Vỡ vụn. Ánh sáng rực rỡ vụt tắt, kéo theo tiếng thét cuối cùng của người phụ nữ, vọng lại từ cõi âm. Tiếng gương vỡ vang vọng khắp căn phòng, những mảnh kính rơi xuống như những viên đạn. Tín đứng đó, tim đập rộn ràng, cảm giác như vừa thoát khỏi cơn ác mộng. Nhưng khi nhìn vào đống tro bụi, một làn sóng lạnh lẽo lại ập đến. Bà Tư hoảng hốt, lùi lại, mặt tái mét. Bà chỉ tay vào đống mảnh gương vỡ, giọng run rẩy nó không thể chết dễ dàng như vậy. Tín nuốt khan, không dám quay lại. Mùi khét lẹt vẫn còn ám trong không khí, làm anh cảm thấy ngột ngạt. Đột nhiên, từ những mảnh vỡ, một ánh sáng mờ ảo bắt đầu lóe lên. Những bóng đen lượn lờ từ từ hình thành trở lại. Ngươi không thể thoát khỏi ta. Giọng nói ấy vang lên từ mọi phía, làm Tín run lên. Những bóng ma từ trong mảnh gương đang dần hiện ra, như những bóng đèn nhấp nháy trong đêm tối. Chúng tỏa ra một sức mạnh u ám, làm cho không gian xung quanh trở nên nặng nề. Tín nhanh chóng nhận ra, không chỉ có người phụ nữ, mà còn hàng loạt linh hồn khác đang dần xuất hiện và chúng nhìn Tín với ánh mắt căm phẫn. Một linh hồn vươn tay về phía anh, muốn kéo anh vào cõi âm. Ta không muốn chết, không muốn trở thành như các ngươi. Tín la lên, lùi lại về phía bà Tư, ánh mắt đầy hoảng sợ. Bà Tư lập tức rút ra một lá bùa khác, gương mặt bà tràn đầy quyết tâm. Chúng ta phải kết hợp chú mày. Đừng để chúng kéo ngươi vào. Bà Tư giơ lá bùa lên, bắt đầu niệm chú. Ánh sáng từ lá bùa phát ra chiếu sáng cả căn phòng. Tín nhanh chóng lao đến, nắm chặt tay bà, đồng lòng tạo thành một sức mạnh chống lại những linh hồn. Bà Tư lớn tiếng, đừng để sự sợ hãi chiến thắng, phải tin tưởng. Những linh hồn bắt đầu rít lên, ánh sáng từ lá bùa làm chúng đau đớn. Tín cảm thấy sức mạnh trong tay mình đang tăng lên. Họ tiến tới, chiếu ánh sáng vào những bóng ma đang vươn tay tới mình. Cùng lúc đó, từ giữa đám linh hồn, người phụ nữ với đôi mắt sâu thẳm cất tiếng gào thét. Ngươi không thể trốn chạy mãi. Tín nhắm mắt lại, hồi tưởng lại hình ảnh trước đây, giọng nói của mẹ anh vang lên trong tâm trí. Anh hít sâu, mở mắt ra, quyết định không lùi bước. Một tiếng nổ lớn vang lên, ánh sáng từ lá bùa chói lòa. Những bóng ma rú lên, dần tan biến vào không khí, trong khi người phụ nữ càng lúc càng biến mất. Cuối cùng, căn phòng trở nên yên tĩnh, chỉ còn lại mùi khét và mảnh vụn trên sàn. Tín và bà Tư thở phào, nhưng trong lòng vẫn tràn đầy nỗi lo lắng. Sự yên tĩnh sau trận chiến ma quái chỉ kéo dài trong phút chốc. Tín và bà Tư vẫn đứng giữa đống tro bụi, thở hổn hển, nhưng bất ngờ một tiếng động lạ vang lên từ góc tối của tiệm. Tín quay lại, thấy một cái bóng đen đang di chuyển. Không thể nào. Giọng bà Tư run rẩy, bà dần tiến lại gần. Bóng đen chợt ngừng lại rồi từ từ hiện ra.
Đó là một bức ảnh cũ, hình ảnh của người phụ nữ đã hại họ. Nhưng giờ đây, trong bức ảnh, mái tóc của bà ta vẫn dài và đen, như thể nó đang sống. Nó vẫn chưa chịu đi. Tín cảm thấy lòng lạnh toát, một cảm giác ghê rợn lan tỏa. Bà Tư hớt hải lùi lại, cầm chặt lá bùa trong tay. Tín cũng lấy lại tinh thần, tự nhủ rằng mình không thể để bản thân bị sợ hãi. Bà Tư, có cách nào để tiêu diệt hoàn toàn bà ta không? Bà Tư gật đầu, mắt đầy quyết tâm. Phải tìm một vật phẩm thiêng liêng, có thể kết nối với cõi âm. Chỉ có nó mới có thể giam giữ linh hồn này mãi mãi. Tín lo lắng hỏi, vật phẩm đó ở đâu? Nghe nói ở một ngôi miếu cũ ngoài rìa thành phố, nhưng đó là nơi rất nguy hiểm. Ta cần phải đi ngay, không thể để bà ta hồi phục. Tín không còn lựa chọn nào khác. Họ nhanh chóng thu dọn những gì cần thiết, rồi rời khỏi tiệm hớt tóc. Tiếng gió lạnh vẫn xao động bên ngoài, như đang cảnh báo họ về một điều gì đó đang chờ đón. Khi họ đến ngôi miếu, bầu không khí trở nên ngột ngạt. Tín và bà Tư bước vào trong, nhìn quanh tìm kiếm vật phẩm. Bất ngờ, những bức tượng cổ trong miếu bắt đầu chuyển động, ánh mắt chúng dõi theo từng bước đi của họ. Cẩn thận, có thể có bẫy. Bà Tư thì thầm, nhưng ngay lập tức, tiếng cười của người phụ nữ vang lên trong không gian, làm cả hai giật mình. Tín nhận ra một bóng hình quen thuộc đứng giữa những bức tượng, ánh mắt sắc lạnh nhìn chằm chằm vào họ. Các ngươi nghĩ sẽ tìm được thứ gì để ngăn cản ta sao? Ta sẽ không bao giờ để điều đó xảy ra. Bóng hình đó từ từ bước về phía họ, mái tóc dài xòe ra như những cánh tay đầy hận thù, sẵn sàng vồ lấy bất cứ ai dám cản đường. Tín cảm thấy tim mình đập rộn ràng, nhưng trong lòng lại dấy lên một niềm quyết tâm, họ không thể thất bại lần nữa. Bóng hình người phụ nữ tiến gần hơn, mái tóc dài như những chiếc xúc tu đang vươn ra, trực chờ nuốt chửng Tín và bà Tư. Ánh mắt bà ta rực lửa, tỏa ra sự thù hận mãnh liệt. Ta đã trở lại và sẽ không để các ngươi thoát. Giọng nói của bà ta vang vọng, làm không gian xung quanh trở nên nặng nề. Tín và bà Tư lùi lại, nhưng không còn đường thoát. Những bức tượng quanh họ bắt đầu di chuyển, chắn lối đi. Bà Tư gào lên Tín, mau tìm vật phẩm thiêng liêng. Tín nhìn quanh, thấy một cái bàn nhỏ ở giữa miếu. Trên đó có một chiếc hộp cổ. Anh lao về phía chiếc hộp, tay run rẩy mở nắp. Bên trong là một viên ngọc lấp lánh, tỏa ra ánh sáng dịu dàng. Đây rồi. Tín cầm viên ngọc trong tay, cảm nhận được sức mạnh của nó. Nhưng ngay lúc đó, người phụ nữ đã lao đến. Tóc của bà ta như những cánh tay dài quấn chặt lấy cổ anh, kéo mạnh. Tín cảm thấy sức lực đang dần mất đi. Bà Tư không chần chừ, vung lá bùa lên cao, miệng bắt đầu niệm những câu chú. Ánh sáng từ lá bùa chiếu rọi, làm những bóng ma xung quanh chao đảo. Ngươi không thể chiến thắng chúng ta. Người phụ nữ gầm lên, nhưng Tín đã kịp thời nâng viên ngọc lên. Ánh sáng từ viên ngọc phản chiếu vào người bà ta. Không, bà ta hét lên, mái tóc như bị thiêu đốt, co rút lại. Tín hít một hơi thật sâu, tập trung sức mạnh của viên ngọc và nhắm thẳng về phía người phụ nữ. Ta sẽ không để ngươi quấy rối cuộc sống của chúng ta nữa. Một luồng sáng mạnh mẽ bùng ra từ viên ngọc, chiếu thẳng vào bóng hình đó. Những tia sáng như hàng triệu mũi tên bắn tới, làm người phụ nữ lùi lại. Không, không thể. Giọng bà ta vang lên, nhưng sức mạnh từ viên ngọc ngày càng mạnh. Bóng hình bà ta dần bị hút vào khoảng không. Những bóng ma khác cũng rên rỉ, đau đớn. Bà Tư tiếp tục niệm chú. Ánh sáng từ lá bùa và viên ngọc hòa quyện vào nhau, tạo thành một vòng tròn ánh sáng rực rỡ. Người phụ nữ không còn sức chống cự, tóc bà ta bốc cháy dữ dội, trước khi biến thành một làn khói đen bay biến vào không khí. Tín thở phào nhẹ nhõm, nhưng ngay lập tức, một cơn gió mạnh thổi qua, làm tắt ngấm ánh sáng. Trong không gian tĩnh lặng, một cảm giác lo lắng dâng trào. Liệu mọi thứ đã thật sự kết thúc? Một bóng đen nhẹ nhàng bay lướt qua, khiến Tín lạnh toát sống lưng. Hãy chuẩn bị, còn nhiều điều chưa kết thúc. Giọng nói ghê rợn lại vang lên, làm không khí xung quanh trở nên ngột ngạt. Tín và bà Tư nhìn nhau, quyết tâm trong mắt họ chưa bao giờ tắt. Họ sẽ không dừng lại cho đến khi đánh bại được mọi bóng ma còn sót lại. Mặc dù bóng hình của người phụ nữ đã tan biến, nhưng cảm giác u ám trong ngôi miếu vẫn đè nặng lên tâm trí Tín và bà Tư. Tiếng thét vừa rồi còn vang vọng trong không gian, như một lời hứa hẹn về sự trả thù chưa hoàn thành. Chúng ta không thể đứng đây chần chừ, còn nhiều thứ cần phải làm. Bà Tư nhanh chóng thu dọn lại mọi thứ, ánh mắt quyết tâm. Tín gật đầu, trong lòng dâng lên một sự hồi hộp, nhưng không thể chần chừ thêm nữa. Họ quyết định tìm hiểu về nguồn gốc của người phụ nữ đó. Theo lời kể của những người dân địa phương,
Bà ta từng là một thợ hớt tóc nổi tiếng, nhưng đã bị tẩy chay và giết chết trong một vụ tranh chấp. Linh hồn bà ta chưa bao giờ được siêu thoát, mà chỉ lẩn quẩn, nuôi dưỡng, thù hận. Chúng ta phải tìm đến nơi bà ta đã sống. Có thể nơi đó sẽ giúp chúng ta giải mã được bí ẩn này. Bà Tư dẫn Tín đến một ngôi nhà cũ kỹ ở ngoại ô thành phố, nơi người phụ nữ từng sinh sống. Không khí bên ngoài lạnh lẽo và một làn sương mù dày đặc bao trùm lấy mọi thứ. Họ bước vào, ánh sáng yếu ớt từ chiếc đèn dầu lắt lèo khiến không gian càng thêm huyền bí. Bên trong, mọi thứ vẫn được giữ nguyên, như thể thời gian đã ngừng trôi. Tín cảm thấy một sự nặng nề khi bước vào căn phòng chính. Những bức ảnh của người phụ nữ treo khắp nơi, ánh mắt bà ta dõi theo từng bước đi của họ. Bà Tư dừng lại bên một bức ảnh lớn, nơi người phụ nữ đứng cạnh một chiếc gương cũ. Bà Tư chỉ vào gương, giọng thấp hơn một chút. Đây chính là chiếc gương mà bà ta đã dùng để hớt tóc cho những linh hồn. Ngay lúc đó, một cơn gió mạnh thổi qua, làm cho chiếc gương rung lắc. Tín thấy một bóng hình mờ mờ trong gương, giống hệt người phụ nữ đã biến mất. Ngươi nghĩ rằng ta đã chết sao? Ta vẫn còn đây, và ta sẽ không để các ngươi thoát. Giọng nói vang lên, lần này gần như từ mọi hướng. Tín và bà Tư hoảng hốt nhìn quanh, nhưng không thấy bóng dáng nào. Đột nhiên, mái tóc của người phụ nữ bắt đầu xuất hiện từ gương, trực chờ để tóm lấy họ. Tín hít sâu, lấy lại bình tĩnh. Anh nhận ra rằng họ cần phải hành động ngay. Bà Tư, chúng ta phải tìm cách phong ấn bà ta lại một lần nữa. Bà Tư nhanh chóng rút lá bùa và viên ngọc ra. Ánh sáng từ viên ngọc lại phát ra, khiến không gian sáng lên. Họ cùng nhau niệm chú, nhưng sức mạnh của bóng ma đang dần mạnh lên. Tín cảm thấy gương mặt của người phụ nữ hiện lên rõ ràng hơn, với vẻ thù hận tột cùng. Đừng nghĩ rằng sức mạnh của các ngươi có thể ngăn cản ta. Một cơn gió mạnh thổi qua, làm mọi thứ xung quanh rung chuyển. Tín và bà Tư đứng vững, nhưng ánh sáng từ viên ngọc đang dần yếu đi. Họ biết rằng đây sẽ là cuộc chiến sinh tử, và họ sẽ phải dùng mọi sức mạnh để đánh bại bóng ma này một lần nữa. Không khí trong ngôi nhà cũ trở nên đặc quánh. Những bóng ma đang lượn lờ xung quanh, như những cơn gió ma quái vờn lấy Tín và bà Tư. Ánh sáng từ viên ngọc chỉ đủ chiếu sáng những khoảng nhỏ quanh họ, nhưng sức mạnh của nó dường như đang giảm dần. Bà Tư bắt đầu niệm một câu chú mạnh mẽ hơn, nhưng giọng nói bà đã run rẩy. Tín cảm nhận được sự lo lắng từ bà, nhưng không thể để điều đó ảnh hưởng đến mình. Anh quyết định phải tìm ra cách để tăng cường sức mạnh của viên ngọc. Bà Tư, chúng ta cần kết nối với những linh hồn tốt, những người đã bị hại bởi bà ta. Họ có thể giúp ta. Bà Tư nhìn Tín, ánh mắt bà như được thắp lên hy vọng. Đúng vậy, nhưng làm thế nào để gọi họ ra? Tín nhớ lại những gì mình đã đọc trong sách cổ. Anh bước lại gần chiếc gương, nơi bóng hình người phụ nữ đang hiện lên một cách đầy thách thức. Hãy nghe ta, những linh hồn đã chịu đựng quá đủ, hãy cùng ta chiến đấu. Khi Tín gào lên, viên ngọc bừng sáng và những linh hồn xung quanh như đang lắng nghe. Một làn sóng ánh sáng tràn ra từ viên ngọc, làm cho bóng ma ngừng lại trong chốc lát. Người phụ nữ cười lạnh, nhưng lần này có chút lo lắng trong giọng nói của bà. Ngươi không thể làm gì được, ta sẽ nuốt chửng tất cả. Bà ta lao về phía họ, tóc dài như những con rắn lượn quanh và không khí trở nên nặng nề hơn. Tín không thể lùi bước. Anh nâng viên ngọc cao hơn, ánh sáng mạnh mẽ chiếu thẳng vào bóng hình người phụ nữ. Lập tức, những linh hồn khác từ bóng tối bắt đầu xuất hiện. Họ đồng loạt vươn tay về phía viên ngọc, tạo thành một vòng tròn ánh sáng. Sức mạnh của họ kết hợp lại, tạo ra một làn sóng mạnh mẽ đẩy lùi người phụ nữ. Không, giọng nói bà ta vang lên, nhưng sức mạnh từ những linh hồn đã dần áp đảo. Những cánh tay ma quái của bà ta không còn đủ sức để tiến tới. Tín cảm thấy một nguồn năng lượng mới dâng trào, và anh cùng bà Tư đồng lòng niệm một câu chú mạnh mẽ hơn. Hãy tiêu diệt hận thù và giành lại sự bình yên cho các linh hồn. Ánh sáng từ viên ngọc ngày càng mạnh, chiếu rọi cả căn phòng. Bóng hình người phụ nữ kêu lên một tiếng thét ghê rợn trước khi ánh sáng nuốt chửng bà ta. Tín cảm thấy một sức mạnh khủng khiếp, như thể mọi thứ đều dồn nén vào một điểm duy nhất. Bà ta cuối cùng cũng bị cuốn vào ánh sáng, những bóng ma khác hòa vào vòng tròn, cùng nhau giải thoát cho chính mình. Cơn gió mạnh ập đến, khiến cả hai ngã xuống đất. Khi mở mắt ra, mọi thứ đã yên ắng. Ngôi nhà cũ giờ đây tràn ngập ánh sáng và không khí nhẹ nhàng. Tín chống tay ngồi dậy, ngực vẫn phập phồng vì căng thẳng. Bà Tư cũng lảo đảo đứng lên,
Mắt bà vẫn dán chặt vào chiếc gương cũ kỹ. Mặt kính đã nứt toác, nhưng trong đó một thứ gì đó vẫn còn động đậy. Không thể nào, bà Tư lẩm bẩm, giọng bà đầy hoang mang. Tín nhìn vào gương, tim anh bỗng nhiên đập mạnh. Giữa những mảnh kính vỡ, một đôi mắt lạnh lẽo đang nhìn chằm chằm vào họ. Một bàn tay đen xì bỗng thò ra từ trong gương, móng vuốt dài sắc nhọn cứa vào không khí. Nó vẫn chưa biến mất. Không kịp suy nghĩ, Tín kéo bà Tư lùi lại, nhưng những mảnh gương vỡ bất ngờ bay lên không trung, xoay tròn như bị một thế lực vô hình điều khiển. Chúng phát ra những tiếng rít rợn người, rồi lao thẳng về phía họ. Bà Tư vội ném lá bùa cuối cùng ra, tạo thành một tấm khiên bảo vệ. Nhưng sức mạnh của nó quá yếu, chỉ trụ được trong chốc lát trước khi vỡ vụn. Một mảnh gương sắc bén lướt qua, cứ một vết sâu trên cánh tay Tín. Máu anh nhỏ xuống sàn gỗ cũ, và ngay lập tức mặt đất rung lên dữ dội. Một giọng cười vang vọng trong căn nhà. Các ngươi nghĩ có thể thoát khỏi ta dễ dàng như vậy sao? Bóng ma của người phụ nữ lại xuất hiện, lần này mạnh mẽ và đáng sợ hơn bao giờ hết. Mái tóc bà ta không còn mềm mại như trước, mà xoắn lại thành những sợi dây đầy gai nhọn, quất mạnh vào không khí. Tín siết chặt viên ngọc trong tay. Anh biết đây là cơ hội duy nhất. Anh nhìn sang bà Tư, cả hai không cần nói gì cũng hiểu ý nhau. Ta sẽ phong ấn bà ta lần này. Bà Tư lao đến, đặt một lá bùa lên mặt kính gương. Tín ngay lập tức ép viên ngọc lên trên, dồn toàn bộ sức mạnh vào đó. Một luồng sáng rực rỡ bùng lên, khiến căn nhà rung chuyển. Người phụ nữ gào thét, mái tóc của bà ta dần hóa thành tro bụi. Bóng hình ấy bị hút mạnh vào trong gương, xoáy tròn như một cơn bão. Mặt kính rạn nứt hoàn toàn trước khi vỡ tung thành nghìn mảnh. Tiếng hét chấm dứt, không gian yên lặng đến đáng sợ. Tín và bà Tư nhìn nhau, cả hai đều thở dốc. Họ đã làm được, nhưng trong lòng Tín vẫn có một cảm giác bất an. Khi anh quay lại nhìn, một mảnh gương nhỏ còn sót lại trên sàn nhà, và trong đó một nụ cười nhợt nhạt vẫn hiện hữu. Tín cúi xuống nhặt mảnh gương nhỏ lên. Bề mặt nó lạnh lẽo đến rợn người, nhưng điều làm anh sợ hãi hơn cả chính là nụ cười nhợt nhạt vẫn in hằn trong đó. Một cảm giác bất an dâng lên trong lòng. Bà Tư cũng nhìn thấy. Bà lập tức giật mảnh gương từ tay Tín, miệng lẩm bẩm một câu chú rồi ném mạnh xuống đất. Nhưng thay vì vỡ vụn như dự đoán, mảnh gương chỉ rung nhẹ rồi bất ngờ nhảy bật lên không trung. Một luồng khói đen bốc ra, xoáy tròn như một cơn lốc nhỏ, quấn lấy cả hai. Tín chưa kịp phản ứng thì bỗng thấy cảnh vật xung quanh thay đổi. Căn nhà cũ biến mất, thay vào đó là một không gian lạnh lẽo với những làn sương mờ mịt. Mùi hương trầm thoang thoảng trong không khí và những tiếng thì thầm vang lên từ bốn phía. Chúng ta đang ở đâu vậy? Giọng bà Tư run rẩy. Tín đảo mắt nhìn quanh. Họ đang đứng giữa một con đường đá xám, hai bên là những ngôi nhà cũ kỹ đổ nát. Không gian tĩnh lặng đến ghê rợn, chỉ có tiếng gió rít qua những mái nhà. Xa xa, một cái tiệm hớt tóc nhỏ xuất hiện, tấm biển gỗ cũ kỹ treo lơ lửng trước cửa, lắc lư từng cơn gió. Tiệm hớt tóc, không lẽ? Tín nuốt khan. Cảm giác ớn lạnh chạy dọc sống lưng khi anh nhận ra đây chính là tiệm của người phụ nữ năm xưa. Nhưng thay vì hoang tàn, nó lại nguyên vẹn như thể chưa từng bị bỏ hoang. Bà Tư kéo tay Tín, giọng bà gấp gáp. Chúng ta phải ra khỏi đây ngay. Nhưng vừa quay lưng, họ giật mình khi thấy con đường phía sau đã biến mất. Thay vào đó là một khoảng không đen ngòm như vực sâu vô tận, không còn đường lui. Đột nhiên, cánh cửa tiệm hớt tóc từ từ mở ra. Một làn gió lạnh ùa ra kéo theo tiếng cười khe khẽ. Các ngươi đã đến rồi. Tiếng nói vang lên và từ trong bóng tối, một mái tóc dài dần trườn ra, rồi đến một gương mặt quen thuộc với nụ cười ma quái. Người phụ nữ đó vẫn chưa biến mất, bà ta đang chờ họ bước vào. Không còn lựa chọn nào khác, Tín và bà Tư đành bước tới, tiến vào bên trong tiệm hớt tóc, nơi mà họ biết rằng một cơn ác mộng khác đang chờ đón. Tín và bà Tư vừa bước qua cánh cửa, một luồng khí lạnh buốt lập tức ập đến. Bên trong tiệm hớt tóc tối om, chỉ có ánh đèn dầu leo lét lay động, khiến bóng tối càng thêm mờ ảo. Không gian bám đầy bụi, nhưng kỳ lạ là ghế cắt tóc vẫn nguyên vẹn. Kéo hớt tóc đặt ngay ngắn trên bàn, như thể nơi này vẫn đang hoạt động. Tín đưa mắt quan sát, lòng thấp thỏm. Một chiếc gương lớn chiếm trọn bức tường đối diện, nhưng điều đáng sợ là trong gương không hề phản chiếu hình ảnh của họ. Thay vào đó, anh thấy một khung cảnh khác. Một người đàn ông đang ngồi trên ghế, gương mặt xanh xao, đôi mắt thất thần. Phía sau hắn, một bóng người phụ nữ lặng lẽ nâng kéo lên. Tín giật mình quay lại, nhưng phía sau chỉ là không gian trống rỗng.
Bà Tư nắm chặt tay anh, giọng thì thào. Chúng ta không được để bị lừa. Mọi thứ ở đây đều không thật. Vừa dứt lời, chiếc ghế hớt tóc bỗng rung lên dữ dội. Những vệt máu loang lổ từ đâu xuất hiện trên da ghế, chảy nhỏ giọt xuống sàn. Từ trong gương, bóng người đàn ông bất ngờ trợn trừng mắt, há miệng như muốn hét lên nhưng không phát ra tiếng. Từ cổ hắn, một vết cắt sâu hoắm chảy ra dòng máu đen ngòm. Tiếng cười khanh khách vang lên từ bốn phía. Tín và bà Tư quay ngoắt lại, chỉ thấy bóng người phụ nữ đứng ngay giữa tiệm, ánh mắt bà ta tối sầm lại. Các ngươi nghĩ có thể thoát sao? Bà ta lao đến, mái tóc dài quất mạnh như những sợi roi sắt. Tín vội kéo bà Tư lùi lại, nhưng những sợi tóc đã kịp quấn chặt lấy chân họ. Bà Tư gắng gượng rút lá bùa cuối cùng ra, dán lên trán mình rồi lầm rầm đọc chú. Lá bùa lập tức phát sáng, nhưng lần này không còn mạnh như trước. Người phụ nữ cười lớn, đưa tay giật phăng lá bùa rồi bóp nát. Lần này không ai có thể cứu các ngươi được nữa. Mái tóc bà ta siết chặt hơn, kéo cả hai xuống. Tín cố giãy giụa, nhưng sức mạnh của bà ta quá lớn. Trong cơn tuyệt vọng, anh nhìn vào viên ngọc đang dần mất đi ánh sáng trong tay mình. Những sợi tóc quấn chặt lấy tay chân Tín và bà Tư, kéo họ lết dần về phía chiếc gương lớn. Trong gương, hình ảnh của người đàn ông bị cắt cổ đã biến mất, thay vào đó là một khoảng tối sâu hun hút như muốn nuốt trọn mọi thứ. Bà Tư nghiến răng, cố gắng rút từ trong áo ra một túi nhỏ bằng vải đỏ. Bà cắn đầu ngón tay, nhỏ vài giọt máu vào túi rồi ném mạnh xuống đất. Một tiếng nổ nhỏ vang lên, làn khói trắng bùng lên dữ dội. Những sợi tóc lập tức co rút lại, tạo cơ hội cho cả hai vùng thoát. Tín vội đỡ bà Tư dậy, cả hai chưa kịp lấy lại nhịp thở thì người phụ nữ kia đã gào lên đầy giận dữ. Mái tóc bà ta giật mạnh lên, vươn dài như những con rắn, lao về phía họ. Không thể chần chừ, Tín siết chặt viên ngọc trong tay, dồn hết sức bình sinh ném thẳng vào chiếc gương lớn. Một tiếng nổ chát chúa vang lên, chiếc gương vỡ toang, từng mảnh kính bay tán loạn khắp tiệm hớt tóc. Một luồng ánh sáng rực rỡ phóng ra từ viên ngọc, bao trùm cả không gian. Người phụ nữ thét lên đau đớn, khuôn mặt bà ta méo mó, toàn thân vặn vẹo như bị một thế lực vô hình kéo xé. Không! Bóng hình bà ta bị hút mạnh vào trong tấm gương đang vỡ vụn. Đôi mắt đầy oán hận nhìn chằm chằm vào Tín và bà Tư trước khi biến mất hoàn toàn. Tiệm hớt tóc rung chuyển dữ dội. Những vật dụng trong tiệm vỡ tan, từng bức tường nứt toác rồi đổ sập xuống. Một cơn lốc xoáy cuốn lấy mọi thứ, kéo cả không gian xung quanh chìm vào hư vô. Tín cảm thấy cơ thể mình nhẹ bẫng, như thể bị hút vào một khoảng không vô định. Anh cố gắng giữ chặt lấy bà Tư, nhưng ánh sáng xung quanh ngày càng chói lòa, che khuất tầm nhìn. Rồi đột nhiên tất cả chìm vào im lặng. Khi Tín mở mắt ra, anh thấy mình đang nằm trên nền đất lạnh lẽo. Xung quanh, căn nhà cũ đã trở lại như trước, chỉ còn lại những mảnh gương vỡ lấp lánh dưới ánh trăng. Bà Tư nằm ngay bên cạnh, hơi thở yếu ớt nhưng vẫn còn sống. Anh thở phào nhẹ nhõm, nhưng chưa kịp đứng dậy thì bỗng nhiên, từ trong những mảnh gương vỡ, một tiếng cười khe khẽ vang lên. Tín giật mình lùi lại, mắt dán chặt vào những mảnh gương vỡ vương vãi trên sàn. Tiếng cười khe khẽ vọng lên, lúc gần lúc xa, như có ai đó đang đứng ngay bên tai anh mà thầm thì. Bà Tư gượng dậy, bàn tay run rẩy vơ lấy một lá bùa trong túi. Nhưng trước khi bà kịp niệm chú, một mảnh gương đột nhiên bay vọt lên không trung, xoay tròn rồi ghim mạnh xuống sàn gỗ, cắm sâu đến tận chuôi. Không gian bỗng nhiên lạnh ngắt. Cánh cửa vốn đã gãy nát của căn nhà bỗng đóng sập lại một cách bí ẩn. Ngọn đèn dầu le lói trên bàn chợt phụt tắt, chỉ còn lại ánh sáng lờ mờ của mặt trăng len qua khe cửa sổ. Từ trong những mảnh gương, một bàn tay đen ngòm bất ngờ trườn ra, rồi một bàn tay khác. Chúng bấu chặt lấy sàn nhà, kéo theo một thân hình gầy guộc từ từ trồi lên. Đó chính là người phụ nữ năm xưa. Nhưng lần này, bà ta không còn mang dáng vẻ của một con ma bình thường nữa. Đôi mắt bà ta đỏ rực, mái tóc dài bết lại, chằng chịt những vết rách như bị xé nát. Các ngươi tưởng có thể thoát khỏi ta dễ dàng vậy sao? Giọng bà ta trầm khàn, mỗi chữ phát ra như những tiếng vọng từ âm ti. Bà Tư hét lên, ném lá bùa cuối cùng về phía người phụ nữ. Nhưng lần này, bà ta không hề né tránh. Bà ta đưa tay chụp lấy lá bùa, siết chặt, và ngay lập tức lá bùa cháy thành tro bụi. Tín cảm nhận được một luồng hơi lạnh chạy dọc sống lưng. Anh lùi dần về phía sau, nhưng chỉ trong chớp mắt, mái tóc dài của người phụ nữ đã vươn ra như những chiếc xúc tu, cuốn lấy chân anh. Không thể nào. Tín cố vùng vẫy, nhưng càng giãy giụa, mái tóc càng siết chặt hơn, kéo anh lê lết trên sàn. Cảm giác lạnh buốt chạy thẳng vào da thịt,
như thể từng giọt máu trong người anh đang bị hút cạn. Bà Tư lao tới, cố gắng giật anh ra, nhưng chính bà cũng bị những sợi tóc khác quấn chặt lấy. Người phụ nữ cúi xuống, khuôn mặt méo mó vì oán hận, hơi thở lạnh lẽo phả vào mặt Tín. Lần này, các ngươi sẽ không thể rời khỏi đây nữa. Tiếng cười của bà ta vang vọng khắp căn nhà, hòa lẫn với tiếng gió rít ngoài kia, như một khúc nhạc tiễn đưa những kẻ lạc bước vào cõi âm. Tín cảm nhận được cơ thể mình dần tê cứng. Hơi lạnh từ những sợi tóc quấn chặt quanh chân tay, len lỏi vào từng thớ thịt, như muốn hút cạn sinh khí của anh. Bà Tư cũng không khá hơn. Khuôn mặt bà tái mét, đôi mắt dần trũng sâu, hơi thở yếu dần. Người phụ nữ gầy guộc cúi xuống, đôi mắt đỏ ngầu chằm chằm vào Tín. Một nụ cười quái dị hiện lên trên môi bà ta khi bà vươn tay chạm vào mặt anh. Ngay khi những ngón tay lạnh lẽo ấy chạm vào da, Tín cảm thấy linh hồn mình như bị kéo ra khỏi cơ thể. Không thể để bị nuốt chửng thế này được. Cô gom chút sức lực cuối cùng, anh cắn mạnh vào lưỡi. Cơn đau nhói giúp anh tỉnh táo hơn. Từ sâu trong ký ức, anh chợt nhớ đến vật mà bà Tư từng dặn dò phải giữ kỹ. Chiếc lược, vật duy nhất còn lại từ người phụ nữ đó, chính là chiếc lược gỗ mà anh nhặt được trong tiệm hớt tóc ngày trước. Dù không rõ nó có tác dụng gì, nhưng lúc này, đó là hy vọng cuối cùng. Tín vội luồn tay vào túi, chạm đến chiếc lược. Ngay khi đầu ngón tay chạm vào, một luồng hơi ấm bất ngờ lan tỏa. Anh gắng sức rút nó ra, rồi không chút do dự, anh đâm thẳng vào ngực người phụ nữ. Một tiếng thét chói tai vang lên. Người phụ nữ co giật dữ dội, toàn thân bà ta run lên bần bật. Những sợi tóc đang siết chặt Tín và bà Tư bỗng chốc buông lỏng. Cả căn nhà rung chuyển mạnh, như thể có một thế lực nào đó đang đấu tranh. Tín ngã xuống sàn, nhưng anh vẫn không buông chiếc lược. Một vầng sáng nhàn nhạt tỏa ra từ đó, lan dần ra khắp căn nhà. Người phụ nữ lùi dần, đôi mắt đỏ rực giờ đây ánh lên một sự hoang mang tột độ. Bà ta nhìn Tín, rồi nhìn xuống chiếc lược trên tay anh, miệng lẩm bẩm điều gì đó không rõ ràng. Bỗng nhiên, toàn bộ căn nhà tối sầm lại. Một cơn gió mạnh gào thét qua khe cửa, cuốn bụi mịt mù. Bóng dáng người phụ nữ dần mờ đi, như thể đang bị kéo về một nơi nào đó. Không cam lòng, bà ta vươn tay về phía Tín, nhưng càng cố, cơ thể bà càng tan biến nhanh hơn. Chỉ trong chớp mắt, bà ta bị hút vào hư không, chỉ còn lại một tiếng thở dài, não nề, vang vọng lại. Cơn gió lạnh cuối cùng cuốn qua, rồi mọi thứ chìm vào tĩnh lặng. Tín thở hổn hển, ngã vật xuống sàn, tay vẫn nắm chặt chiếc lược. Cạnh anh, bà Tư cũng lả đi, nhưng hơi thở bà đã ổn định hơn. Tín gắng gượng ngồi dậy, toàn thân đau nhức như vừa bị ai đó giày xéo. Bà Tư nằm ngay bên cạnh, mắt nhắm nghiền, hơi thở yếu ớt. Trong lòng bàn tay anh, chiếc lược gỗ vẫn còn nguyên, nhưng bề mặt nó giờ đây rạn nứt, phát ra một thứ ánh sáng âm u kỳ lạ. Bỗng dưng, từ những mảnh gương vỡ xung quanh, một tiếng rít khe khẽ vọng lên. Không khí trong căn nhà lập tức thay đổi, lạnh lẽo hơn lúc trước. Bụi bặm trên sàn nhà chợt bay tán loạn như có ai đó vừa bước qua. Tín nắm chặt chiếc lược, cố đứng dậy, mắt đảo quanh tìm kiếm. Nhưng không có ai cả, chỉ là những mảnh gương vỡ lấp lánh phản chiếu ánh trăng. Đột nhiên, một trong những mảnh gương khẽ động đậy, rồi một mảnh khác. Chúng dần trôi lơ lửng trên không trung, kết nối lại với nhau thành một khung hình phản chiếu chính căn nhà này. Nhưng trong đó, thay vì chỉ có Tín và bà Tư, còn có một bóng người nữa. Người phụ nữ. Bà ta đứng lặng phía sau anh, gương mặt nhợt nhạt, đôi mắt đỏ hoe đầy căm hận. Mái tóc dài bết máu rũ xuống, từng sợi từ từ vươn ra như những con rắn. Không thể nào, bà ta vẫn chưa biến mất. Tín chưa kịp phản ứng thì bất thình lình, một luồng gió mạnh thổi thốc vào lưng anh, đẩy anh chúi về phía trước. Trong tích tắc, một bàn tay lạnh toát nắm chặt lấy cổ anh từ phía sau. Hơi thở âm u phả sát bên tai, giọng nói khàn đục cất lên. Ngươi tưởng có thể kết thúc tất cả sao? Cổ họng Tín nghẹn cứng, hai chân không thể nhúc nhích. Anh cảm giác như có hàng trăm bàn tay vô hình bấu chặt lấy cơ thể mình, kéo anh xuống một vực sâu vô tận. Bà Tư đột nhiên mở mắt. Trong cơn mê man, bà cố nắm lấy chiếc lược trên tay anh. Miệng lẩm bẩm câu chú, rồi dồn toàn bộ chút sức lực còn lại. Bà vung mạnh chiếc lược về phía bóng đen trong gương. Một tiếng hét xé toạc không gian. Chiếc gương lập tức vỡ tan thành nghìn mảnh. Và ngay lúc đó, Tín cảm thấy bàn tay đang siết cổ anh đột ngột buông lỏng. Cả cơ thể anh như được trả về thực tại. Người phụ nữ rít lên đau đớn. Toàn thân bà ta run rẩy rồi dần tan biến thành làn khói đen. Lần này, không còn tiếng cười, không còn ánh mắt oán hận, chỉ có sự tĩnh lặng kéo dài đáng sợ. Bà Tư ngã gục xuống đất, thở dốc.
Tín ôm chặt lấy bà, nhìn xung quanh. Căn nhà dường như đã trở lại bình thường, không còn bóng ma, không còn hơi lạnh rợn người. Tín dìu bà Tư ra khỏi căn nhà, lòng vẫn chưa hết hoang mang. Không gian xung quanh im ắng đến lạ thường, chỉ có tiếng gió rít qua những tán cây khô cằn. Cả hai vừa thoát khỏi cơn ác mộng, nhưng cảm giác bất an vẫn không rời khỏi tâm trí anh. Bà Tư thều thào trong hơi thở yếu ớt. Chưa xong đâu. Tín giật mình nhìn bà. Khuôn mặt bà Tư tái nhợt, đôi mắt trũng sâu, như thể sinh khí đang dần rời khỏi cơ thể. Anh vội lay nhẹ bà. Bà nói vậy là sao? Bà Tư khẽ nâng tay chỉ về phía sau lưng anh. Tín xoay người lại, tim như muốn nhảy khỏi lồng ngực. Từ trong căn nhà, những mảnh gương vỡ vụn đang dần tụ lại, xoay tròn trong không trung như bị một thế lực vô hình điều khiển. Chúng kết hợp thành một tấm gương lớn, bề mặt không còn phản chiếu thực tại mà hiện lên hình ảnh một nơi âm u, mịt mờ khói trắng. Một cánh tay xương sẩu đen ngòm bất ngờ vươn ra từ trong gương. Rồi một cánh tay khác. Chúng quờ quạng, tìm kiếm như muốn kéo ai đó vào trong. Tín lùi lại, mồ hôi túa ra lạnh ngắt. Anh nhận ra thứ đang xuất hiện trước mắt không chỉ là người phụ nữ kia, mà còn nhiều hơn thế. Từng gương mặt méo mó, từng bàn tay gầy guộc dần lộ ra, tất cả đều phủ đầy hận thù. Bà Tư cố gượng dậy, giọng bà gấp gáp. Chúng là những linh hồn bị nhốt trong gương. Nếu không ngăn lại, tất cả sẽ tràn ra ngoài. Tín nhìn quanh, cố tìm thứ gì đó để ngăn chặn. Ánh mắt anh dừng lại trên chiếc lược gỗ vẫn còn nứt rạn trong tay. Không còn thời gian suy nghĩ, anh lao đến, ném mạnh chiếc lược vào tấm gương. Một tiếng nổ vang lên. Luồng sáng từ chiếc lược bùng lên mãnh liệt, cuốn theo những làn khói đen đang cố thoát ra ngoài. Những bàn tay ma quái co quắp lại, rồi từng linh hồn bị hút ngược vào trong gương, gào thét trong vô vọng. Tấm gương rung lên dữ dội, bề mặt nó xuất hiện vô số vết rạn. Rồi chỉ trong tích tắc, nó nổ tung thành ngàn mảnh, tan biến thành tro bụi trong không trung. Mọi thứ lại rơi vào tĩnh lặng. Bà Tư ngã xuống, thở dốc. Tín quỳ bên cạnh, nhìn căn nhà hoang lạnh với những gì còn sót lại. Tưởng chừng mọi thứ đã kết thúc, nhưng một cơn gió lạnh bất chợt thổi qua, mang theo mùi tanh nồng khó chịu. Bà Tư rùng mình, ánh mắt hoảng hốt nhìn về phía nền nhà, nơi những mảnh gương vừa tan thành tro bụi. Một vệt máu đen từ từ loang ra trên nền đất, chậm chậm bò lên chân Tín như một thực thể sống. Anh giật mình lùi lại, nhưng thứ chất lỏng quái dị kia bỗng chốc cuốn lấy mắt cá chân anh, siết chặt như những sợi dây xích vô hình. Bà Tư gào lên, nó vẫn chưa buông tha. Ngay khi bà vừa dứt lời, một lực kéo mạnh mẽ giật thẳng Tín xuống nền nhà. Anh cảm thấy cả cơ thể như bị nhấn chìm vào một vực sâu đen ngòm. Không gian xung quanh méo mó, nhoài đi trước mắt anh. Cảm giác lạnh lẽo, nặng trĩu bao trùm lấy anh, như thể anh vừa bị kéo sang một thế giới khác. Mở mắt ra, Tín hoảng hốt khi thấy mình đang đứng trong một căn phòng tăm tối, bốn bề phủ đầy gương vỡ, những mảnh kính sắc nhọn phản chiếu vô số gương mặt nhợt nhạt, những ánh mắt trống rỗng đang nhìn anh chằm chằm. Bỗng nhiên, một giọng cười khàn đục vang lên từ phía sau. Tín quay phát lại, tim anh như muốn ngừng đập. Người phụ nữ gầy guộc với mái tóc bết máu đang đứng ngay đó, khuôn mặt méo mó vặn vẹo. Lần này bà ta không còn mờ nhạt như một bóng ma, mà hiện diện rõ ràng, sống động như một con quỷ thực sự. Bà ta đưa tay về phía anh. Móng tay dài ngoằn nghèo tràn ngập tà khí. Ngươi tưởng có thể thoát khỏi ta dễ dàng như vậy sao? Một cơn gió lốc nổi lên, những mảnh kính vỡ bay loạn xạ, xoay quanh. Tín như muốn xé nát anh thành từng mảnh. Cơ thể anh dần bị nhấc bổng lên không trung, đôi mắt bà ta bừng lên sắc đỏ rực, tràn đầy oán hận. Trong khoảnh khắc ấy, một giọng nói khác vang lên, kéo Tín trở về thực tại. Giữ lấy lược. Nhanh lên, bà Tư. Tín siết chặt bàn tay, nhận ra chiếc lược vẫn còn trong tay mình, phát ra ánh sáng yếu ớt. Không kịp nghĩ nhiều, anh dồn hết sức mạnh cuối cùng, giơ cao chiếc lược, rồi đâm thẳng về phía người phụ nữ. Một tiếng thét vang vọng khắp không gian. Bóng đen bao phủ lấy người đàn bà, khiến bà ta gào lên trong đau đớn. Những mảnh gương vỡ tan, xoáy thành một cơn lốc dữ dội. Ánh sáng từ chiếc lược ngày càng chói lòa, xóa sạch bóng tối xung quanh. Tín cảm thấy cơ thể nhẹ bẫng, rồi bất ngờ rơi xuống. Một tiếng động mạnh vang lên khi anh chạm đất. Mở mắt ra, anh thấy mình đã trở về trước căn nhà hoang. Bà Tư nằm ngay bên cạnh, mắt bà nhắm nghiền, hơi thở yếu ớt. Căn nhà phía sau giờ đây chỉ còn là một đống đổ nát, không còn dấu vết của bất cứ linh hồn nào. Tín ngồi bệt xuống nền đất, mồ hôi lạnh túa ra ướt đẫm lưng áo. Hơi thở anh gấp gáp, tim vẫn đập loạn xạ sau những gì vừa xảy ra. Bà Tư vẫn bất động,
chỉ có hơi thở yếu ớt chứng tỏ bà còn sống. Nhưng cơn ác mộng chưa dừng lại. Từ trong đống đổ nát, một âm thanh lạ vang lên. Lạch cạch, một vật gì đó đang di chuyển dưới nền đất. Ban đầu nó chỉ là một tiếng động nhỏ, nhưng rồi càng lúc càng lớn, tựa như hàng trăm móng tay cào vào bề mặt gỗ mục. Tín chậm rãi quay đầu nhìn về phía phát ra âm thanh. Dưới ánh sáng lờ mờ, anh thấy những mảnh gương vỡ đang tự động tụ lại, xoay tròn trong không trung như bị một thế lực vô hình thao túng. Chúng dần kết nối với nhau, tạo thành một tấm gương mới. Nhưng lần này, bề mặt nó không còn là thủy tinh, mà là một màu đen đặc quánh, xoáy tròn như một cánh cửa địa ngục. Từ trong đó, một cánh tay xương sầu thò ra, run rẩy như thể đang tìm cách bám lấy thứ gì đó. Rồi một khuôn mặt xuất hiện, méo mó và biến dạng, đôi mắt trống rỗng đen ngòm. Không chỉ một, mà rất nhiều. Hàng loạt gương mặt bắt đầu lộ ra từ trong gương. Những linh hồn u uất chen chúc nhau, tất cả đều mang chung một biểu cảm đau đớn và căm hận. Tiếng khóc than, tiếng gào thét hòa lẫn trong không khí, làm cả không gian rung chuyển. Bà Tư khẽ rên rỉ, đôi mắt mở hé, giọng bà khàn đục, cửa âm chưa đóng. Tín hoảng loạn, không biết phải làm gì. Chiếc lược trong tay anh lúc này không còn phát sáng nữa, như thể đã mất đi toàn bộ sức mạnh. Cơn gió lạnh từ tấm gương quét qua, mang theo mùi tử khí nồng nặc. Bất ngờ, một bàn tay lạnh buốt bấu chặt lấy cổ chân Tín, kéo anh về phía gương. Anh cố vùng vẫy, nhưng lực kéo quá mạnh khiến cơ thể anh trượt dần về phía hố sâu đen ngòm kia. Bà Tư gắng sức nắm lấy tay anh, nhưng quá muộn. Trong một khoảnh khắc, Tín bị giật mạnh vào trong gương. Không gian xung quanh biến mất, chỉ còn một màn đêm vô tận nuốt chửng lấy anh. Tín thấy mình rơi tự do trong một khoảng không vô tận, gió rít bên tai như hàng ngàn tiếng gào thét ai oán. Bóng tối bao trùm, không có lối thoát, không có điểm dừng. Cảm giác lạnh buốt xuyên qua da thịt, như thể anh đang bị nhấn chìm vào cõi chết. Bỗng dưng, cú rơi dừng lại đột ngột. Cả cơ thể anh như bị một thế lực vô hình ghim chặt xuống nền đất lạnh lẽo. Mở mắt ra, trước mặt anh là một không gian kỳ lạ, u ám và phủ đầy sương mù. Những bóng người lờ mờ di chuyển trong màn sương, không rõ mặt mũi. Chỉ có những đôi mắt trắng dã trống rỗng dõi theo anh. Tín lồm cồm bò dậy, cố kìm nén nỗi sợ hãi. Anh nhận ra mình đang đứng trên một con đường đá dài. Hai bên là những cây khô quắt queo, cành lá như những cánh tay xương sầu vươn ra cố bắt lấy anh. Đột nhiên, một tiếng cười ghê rợn vang lên từ phía sau. Anh quay lại. Người phụ nữ gầy guộc đứng ngay đó, nhưng lần này bà ta không còn là bóng ma mờ nhạt mà hiện rõ ràng như một thực thể sống. Gương mặt méo mó vặn vẹo, đôi mắt sâu hoắm đỏ rực, đôi môi nhếch lên một nụ cười quái dị. Ngươi nghĩ mình có thể thoát khỏi đây sao? Tín lùi lại, tim đập thình thịch. Anh nhìn quanh, cố tìm lối thoát, nhưng chỉ thấy những bóng đen đang vây chặt lấy mình. Họ lẩm bẩm những lời oán than, những tiếng khóc thề lương hòa lẫn vào nhau. Người phụ nữ giơ tay lên, lập tức mặt đất rung chuyển. Dưới chân Tín, một vũng máu đen ngòm bắt đầu loang rộng. Từng bàn tay từ trong đó vươn lên, cố kéo anh xuống. Tín vùng vẫy, nhưng càng cố thoát, những bàn tay càng siết chặt hơn. Đúng lúc này, từ xa vọng lại một âm thanh quen thuộc. Tiếng niệm chú. Tín giật mình, là bà Tư. Từ phía xa, một luồng ánh sáng chói lòa xé toạc màn đêm, soi rọi xuống nơi anh đang đứng. Những bóng ma rít lên đau đớn, lùi dần về phía sau. Người phụ nữ nhăn mặt giận dữ thét lên một tiếng chói tai. Cơ thể Tín dần nhẹ bẫng, ánh sáng bao trùm lấy anh, kéo anh khỏi vùng đất kinh hoàng này. Trước khi bị nuốt chửng bởi ánh sáng, anh còn kịp nghe thấy giọng người phụ nữ vọng lại. Ta sẽ trở lại. Ngươi không thể thoát. Tín giật mình mở mắt, cơ thể đau nhức như vừa bị nghiền nát. Xung quanh là bóng tối dày đặc, chỉ có ánh sáng yếu ớt từ một ngọn đèn dầu leo lét gần đó. Anh nhận ra mình đang nằm trên sàn nhà. Không gian xung quanh vẫn là căn tiệm hớt tóc cũ kỹ, nhưng có gì đó rất khác lạ. Không khí nặng trĩu, dường như có hàng trăm ánh mắt vô hình đang theo dõi anh. Bà Tư ngồi bên cạnh, đôi mắt đầy lo lắng. Bà nắm lấy tay anh, giọng run rẩy. Con suýt không trở lại được. Tín chưa kịp hiểu chuyện gì xảy ra thì một tiếng động mạnh vang lên từ bên ngoài. Cửa tiệm rung lên bần bật, những tấm kính cửa sổ nứt ra thành từng vệt dài. Một luồng gió lạnh tràn vào, cuốn tung mọi thứ. Đèn dầu vụt tắt. Cả căn phòng chìm vào bóng tối. Rồi tiếng cười quen thuộc vang lên. Tín đông cứng, đó là giọng của bà ta. Một bàn tay trắng bệch với móng tay dài bất ngờ từ trong bóng tối thò ra, siết chặt lấy cổ anh. Bà Tư hét lên, vội lấy trong túi ra một lá bùa màu vàng, đập mạnh lên cánh tay đó.
Tiếng rít chói tai vang lên, bàn tay quái dị co rút lại, biến mất trong màn đêm. Nhưng bóng tối không lùi đi mà ngày càng dày đặc hơn. Từ bốn phía, hàng loạt khuôn mặt xuất hiện, méo mó và nhợt nhạt, những đôi mắt trống rỗng dõi theo anh. Bà ta đã mở cửa âm, linh hồn không siêu thoát. Bây giờ chỉ còn cách phong ấn lại. Bà Tư nói dứt lời, liền cắn đầu ngón tay, dùng máu vẽ lên sàn nhà một vòng tròn lớn với những ký hiệu kỳ lạ. Ngay lúc đó, một cơn gió mạnh xoáy lên dữ dội. Người phụ nữ tóc dài xuất hiện ngay giữa vòng tròn, đôi mắt đỏ rực đầy căm hận. Các người nghĩ có thể giam ta lần nữa sao? Bóng đen bùng lên, lao thẳng về phía Tín. Anh chưa kịp phản ứng thì bà Tư đã đẩy anh ra, tự mình đón nhận luồng oán khí kinh hoàng ấy. Bà khựng lại, toàn thân run lên, miệng bật ra một tiếng nghẹn ngào, rồi tất cả chìm vào im lặng. Tín trợn mắt kinh hoàng khi thấy bà Tư bị luồng oán khí bao trùm. Cơ thể bà run rẩy dữ dội, đôi mắt trợn ngược lên, miệng ú ớ như muốn nói điều gì đó, nhưng không thể thốt ra. Bóng đen từ người phụ nữ quỷ dị dần lan ra, bám chặt lấy thân thể bà như hàng ngàn sợi dây xiềng xích. Tín lao tới, cô kéo bà ra khỏi vùng oán khí, nhưng một lực vô hình đẩy anh bật ngược về sau. Cả cơ thể anh như bị ép chặt xuống sàn, không thể cử động. Người phụ nữ tóc dài bật ra tiếng cười ghê rợn, đôi mắt đỏ rực hẳn lên những tia căm hận. Hắn phải trả giá. Tất cả các người đều phải trả giá. Từ khắp căn phòng, những linh hồn u ám xuất hiện, gương mặt méo mó, trống rỗng và lạnh lẽo. Tất cả đều hướng về phía Tín. Bỗng nhiên, bà Tư mở bừng mắt, hai tay siết chặt lại, miệng bật ra từng tiếng chú vang vọng. Máu từ ngón tay bà nhỏ xuống, hòa vào những ký tự phong ấn trên sàn nhà. Mặt đất bắt đầu rung chuyển, luồng ánh sáng xanh bùng lên từ vòng tròn phong ấn, lan tỏa khắp căn phòng. Những linh hồn bị kéo lùi lại, gào thét trong đau đớn. Người phụ nữ tóc dài quằn quại, gương mặt méo mó biến dạng. Bà Tư nghiến răng, dồn toàn bộ sức lực đọc chú, nhưng sức mạnh của bà đang yếu dần. Tín gắng gượng bò dậy, trong tay vẫn còn chiếc lược cũ kỹ. Anh không biết nó còn tác dụng hay không, nhưng không thể đứng nhìn. Anh lao tới, dùng hết sức đâm mạnh chiếc lược vào giữa ngực người phụ nữ quỷ dị. Một tiếng thét chói tai vang lên. Toàn bộ không gian xoay chuyển, những bóng ma bị cuốn vào vòng xoáy. Người phụ nữ giãy giụa điên loạn, đôi mắt tràn đầy thù hận. Tín thấy cơ thể mình bị nhấc bổng lên, mọi thứ xung quanh xoay tròn dữ dội. Bỗng nhiên, tất cả vụt tắt, căn phòng chìm vào tĩnh lặng. Trước mặt anh, người phụ nữ tóc dài đã biến mất, chỉ còn lại chiếc lược gãy đôi trên mặt đất. Bà Tư quỵ xuống, hơi thở yếu ớt. Tín quỳ xuống bên cạnh bà Tư, bàn tay run rẩy đặt lên vai bà. Cơ thể bà lạnh ngắt, hơi thở đứt quãng. Dù đã phong ấn được người phụ nữ tóc dài, nhưng cái giá phải trả quá lớn. Bỗng dưng, một luồng gió lạnh lướt qua, mang theo hơi thở của tử khí. Tín ngẩng đầu lên. Trên vách tường, một bóng đen mờ nhạt dần hiện ra. Không còn là hình dáng quen thuộc của người phụ nữ quỷ dị nữa, mà là một thứ gì đó ghê rợn hơn. Đôi mắt đỏ như lửa, thân thể kéo dài, những chiếc móng vuốt sắc bén cào vào tường, tạo nên những vệt dài rợn người. Tiếng rít chói tai vang lên. Bà Tư mở mắt, giọng bà yếu ớt nhưng kiên quyết. Nó vẫn chưa bị tiêu diệt hoàn toàn, nó đã trở thành quỷ. Tín chưa kịp phản ứng thì bóng đen lao tới như một cơn lốc. Cả căn phòng chao đảo, những tấm kính vỡ tung, bàn ghế bị cuốn bay. Một bàn tay lạnh buốt chộp lấy cổ anh, siết chặt. Anh quẫy đạp nhưng sức mạnh của nó quá kinh khủng. Cổ họng nghẹn cứng, hơi thở đứt đoạn. Trước mắt anh chỉ còn lại một màu đen mờ nhạt. Bà Tư cắn răng, dùng chút sức lực cuối cùng rút ra một con dao nhỏ cắt ngang lòng bàn tay mình. Máu nhỏ xuống mặt đất, hòa vào vòng tròn phong ấn. Tiếng chú lại vang lên. Bóng đen gào thét, bàn tay siết cổ Tín dần nới lỏng. Một luồng sáng rực cháy bùng lên từ sàn nhà, soi rọi cả căn phòng. Bóng đen rít lên đầy căm phẫn, cơ thể nó giãy giụa giữa những ký tự phong ấn. Tín ngã quỵ xuống, ho sặc sụa, mắt nhìn chằm chằm vào thứ quỷ quái đang quằn quại trước mặt. Bà Tư nghiến răng, dồn toàn bộ sinh lực vào câu chú cuối cùng. Một tiếng nổ vang lên, bóng đen gào thét lần cuối rồi tan biến, để lại một khoảng không lặng ngắt. Tín thở dốc, nhìn sang bà Tư. Bà đã gục xuống, hơi thở yếu ớt. Anh vội lao tới, nhưng khi vừa chạm vào bà, một cơn gió lạnh lại lướt qua. Anh rùng mình. Tín lay mạnh vai bà Tư, nhưng bà không còn phản ứng. Cơ thể bà lạnh dần, đôi mắt khép lại, khuôn mặt hằn sâu những dấu vết của cuộc chiến với thứ quỷ quái kia. Một cơn gió lạnh đột ngột thổi qua, cuốn theo hơi thở âm u nặng trĩu. Tín rùng mình, quay đầu nhìn quanh. Căn phòng giờ đây hoang tàn đổ nát,
Vết tích của cuộc chiến vẫn còn in hằn trên tường, dưới sàn là những mảnh vỡ của chiếc lược, ánh sáng của vòng phong ấn đã mờ nhạt dần. Đột nhiên, một tiếng động nhỏ vang lên từ phía sau. Tín quay phát lại. Ngay góc phòng, nơi ánh sáng không thể chạm tới, một bóng người đứng lặng lẽ. Đó không phải là người phụ nữ tóc dài mà là một hình dạng khác, nhỏ bé hơn nhưng đầy ám khí. Một đứa trẻ. Mái tóc dài phủ xuống che gần hết khuôn mặt, chỉ để lộ một đôi mắt đen ngòm sâu hun hút. Đứa trẻ không cử động, chỉ đứng yên đó nhìn chằm chằm vào Tín. Hơi lạnh bò dọc sống lưng anh. Bà Tư đột nhiên run lên, khóe môi khẽ mấp máy, giọng nói yếu ớt như hơi thở. Không phải một mình nó. Tín chưa kịp hiểu ý bà thì đứa trẻ chậm rãi bước tới. Mỗi bước chân nó đi qua mặt đất như nứt ra, không gian xung quanh méo mó biến dạng. Những vết đen loang lổ xuất hiện trên tường, trên sàn, lan dần như một thứ bệnh dịch quái dị. Tín cố lùi lại, nhưng cơ thể như bị đông cứng. Tiếng cười nhỏ vang lên, âm vang rợn người. Đứa trẻ ngẩng đầu lên. Làn da nhợt nhạt, đôi mắt trống rỗng. Trên trán nó vẫn còn vết tích của một vết thương cũ, sâu hắm. Rồi từ trong bóng tối thêm những bóng người khác dần hiện ra. Không phải một mà rất nhiều. Những linh hồn chưa siêu thoát, những oan hồn bị mắc kẹt trong cơn oán hận. Tín nhận ra, cơn ác mộng này vẫn chưa hề kết thúc. Tín nuốt khan, mồ hôi lạnh túa ra. Những linh hồn lặng lẽ đứng quanh anh, đôi mắt trống rỗng như hút hết ánh sáng xung quanh. Căn phòng vốn đã tối nay càng u ám hơn, không khí đặc quánh lại, khó thở đến nghẹt tim. Đứa trẻ vẫn đứng đó, đôi môi nhợt nhạt, hơi cong lên, nở một nụ cười kỳ dị. Nó chậm rãi giơ một bàn tay về phía anh. Ngay lập tức, một lực vô hình kéo Tín chúi về trước. Toàn thân anh run lên, đôi chân nặng trĩu như bị hàng ngàn sợi xích trói chặt. Một cơn lạnh buốt từ bàn chân lan dần lên người, tim anh đập loạn xạ, hơi thở tắc nghẹn. Bà Tư bất chợt bật dậy. Dù đã kiệt sức, bà vẫn nghiến răng rút ra một tấm bùa cuối cùng, cắn đầu ngón tay để máu nhỏ lên lá bùa rồi ném thẳng vào đứa trẻ. Tấm bùa vừa chạm vào nó liền phát sáng, một tiếng thét vang lên chói tai. Những linh hồn khác bắt đầu gào rít, khuôn mặt họ co giật, méo mó. Tất cả bọn chúng như bị kéo về phía đứa trẻ, dần dần hòa vào bóng tối đang xoáy cuộn. Nhưng chưa kịp mừng, mặt đất bất ngờ rung lên bần bật. Một tiếng nổ vang lên, cuốn bụi bay mịt mù. Một bàn tay khổng lồ đen ngòm trồi lên từ giữa sàn nhà. Tín hoảng loạn lùi lại. Đây không còn là linh hồn vất vưởng nữa, mà là một thứ gì đó mạnh hơn, tà ác hơn. Bà Tư run rẩy, ánh mắt tràn đầy kinh hãi. Nó không phải ma, mà là quỷ. Từ bàn tay khổng lồ đó, một hình dạng đang trồi lên. Đôi mắt đỏ rực, miệng nở một nụ cười kéo dài đến tận mang tai, làn da xám xịt đầy vết nứt nẻ. Một con quỷ thực thụ. Tín cảm nhận rõ từng cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng. Hắn đang nhìn thẳng vào anh, đôi mắt đó như muốn nuốt chửng linh hồn anh ngay lập tức. Căn phòng bắt đầu méo mó, tường nứt vỡ, không gian dần biến dạng. Cả hai chỉ còn một lựa chọn, chạy hoặc chết. Tín chưa kịp phản ứng thì con quỷ đã lao tới. Bàn tay khổng lồ của nó vung mạnh, tạo thành một cơn gió dữ dội quét qua, cuốn tất cả mọi thứ trong phòng bay loạn xạ. Anh bị hất văng vào góc tường, lưng đập mạnh khiến cơn đau nhói lên khắp cơ thể. Bà Tư cũng bị quăng ngã xuống sàn, miệng bật ra một tiếng rên đau đớn. Con quỷ cất tiếng cười khàn đặc, tràn đầy sự khoái trá. Nó chậm rãi bước đến, móng vuốt cào xuống nền nhà, tạo thành những vết rạch sâu hắm. Mùi máu tanh tưởi bốc lên. Bà Tư cắn răng, cố nâng người dậy, bàn tay run rẩy lục tìm trong túi áo. Nhưng trước khi bà kịp lấy ra thứ gì, con quỷ đã vung tay. Một luồng khí đen lao thẳng về phía bà, đánh bật bà ra xa. Tín hoảng loạn bò dậy, nhìn thấy bà Tư nằm bất động. Một cơn giận dữ và sợ hãi dâng lên trong lòng. Anh biết mình không thể tiếp tục trốn tránh. Tín lao đến, nhặt lấy một tấm bùa rơi gần đó, siết chặt nó trong tay. Anh gắng gượng đứng vững, ánh mắt kiên định nhìn thẳng vào con quỷ. Nó cũng nhìn anh, nụ cười méo mó càng rộng hơn. Rồi nó bất ngờ lao tới. Tín gầm lên, ném mạnh tấm bùa về phía con quỷ. Một luồng sáng bùng lên, tấm bùa phát nổ ngay khi chạm vào da thịt nó. Con quỷ gào lên đau đớn, lùi lại một bước, những vết cháy đen xuất hiện trên cánh tay khổng lồ của nó. Không để nó kịp phản công, Tín lao tới, rút ra chiếc lược gãy mà anh vẫn giữ từ trước. Anh không biết nó còn tác dụng hay không, nhưng đây là cơ hội duy nhất. Anh nghiến răng, dồn hết sức mạnh, đâm thẳng chiếc lược vào ngực con quỷ. Một tiếng nổ vang lên. Con quỷ gào thét điên cuồng, cơ thể nó bắt đầu run rẩy dữ dội. Những vệt đen lan ra, cơ thể nó như bị thiêu đốt từ bên trong. Bà Tư gượng dậy, dù máu vẫn rỉ ra từ khóe miệng.
Bà đưa tay vẽ nhanh một vòng phong ấn cuối cùng lên không trung. Luồng sáng chói lòa bao trùm lấy con quỷ. Nó rít lên. Toàn thân co giật dữ dội, rồi bắt đầu tan biến. Không gian rung chuyển, những tiếng gào thét vang vọng rồi yếu dần. Căn phòng chìm vào im lặng. Tín thở hổn hển, bàn tay vẫn siết chặt lấy chiếc lược gãy. Tín loạng choạng, cơ thể kiệt sức nhưng mắt vẫn dán chặt vào nơi con quỷ vừa tan biến. Bà Tư thở hắt, bàn tay run rẩy bấm một chuỗi phép cuối cùng, đóng chặt vòng phong ấn còn sót lại. Bỗng từ trong bóng tối, một tiếng cười khe khẽ vang lên. Không phải con quỷ, mà là đứa trẻ. Nó vẫn đứng đó, không bị ảnh hưởng. Đôi mắt đen ngòm tràn đầy oán hận. Tín hoảng hốt nhưng quá muộn. Cơ thể anh đông cứng, một luồng khí lạnh bao trùm lấy anh. Bà Tư hét lên, vung tay ném tấm bùa cuối cùng về phía nó. Lần này tấm bùa bốc cháy ngay khi chạm vào đứa trẻ. Nó hét lên một tiếng chói tai, rồi cơ thể dần tan biến như tro bụi. Căn phòng rung chuyển lần cuối.